Im lại. Chị ơi, đừng nhảy, không được nhảy đâu. Có ai không? Alo, đúng vậy, tôi đang ở khu nhà này. Cô ấy sắp nhảy rồi. Hey! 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 Đừng nhảy, để lại với tôi. Cô! Cô là ai? Cô là thành viên của nước ơn, là vợ anh bị bắt cóc không? Đúng vậy. Được rồi, anh cứ yên tâm ở đây đi, chúng tôi đi cứu vợ anh. Ok. Có chuyện gì? Thì ra chúng ta cần tấn công ạ. Cái gì? Đi rồi. Yes sir.
Kenny, đến giờ rồi. Okay. David. Thời gian qua anh cải tạo rất tốt, nên hôm nay anh được thả. Tôi có thể đi được chưa? Được, anh có thể đi rồi. Let's go. Okay. Tại sao à? Vì tao đố kỵ với mày. Vì mày có tất cả, còn tao thì không. Và cả cô ấy nữa. Tại sao cô ấy lại yêu mày và không yêu tao? À! Hóa ra là mày. Mày, chính mày đã giết cô ấy. Thứ gì tao không có thì người khác cũng đừng có được. Mày đã tự chữa rồi. Hey, bắt đầu. Chị, dạ, em đã tiêu diệt được một ít cơ rồi. Còn một đứa, nó đang bám theo phía sau. Yes, sir. Chị, để tự tin lên trên. Okay. Mày vẫn còn sống à? Chính bà cướp đi mạng sống của bạn tôi. Chính bà không bảo, tôi phải trả giá cho điều đó. Bạn tôi đau khổ thì bà phải đau khổ.